các bạn viền cánh tay xong, các bạn sẽ ráp hai cái mảnh thân này lại với nhau. Sau đó các bạn tạo một cái nút thắt cho sợi của mình và các bạn sẽ kéo sợi ở đây. Đến đây thì chúng ta sẽ thay đổi cái xoay kim. Các bạn sẽ chuyển sang sử dụng kim 2.25 hoặc là 2.5 cho mình. Các bạn sẽ kéo sợi qua đồng thời cả hai mảnh như thế này nha. Và lên cho mình 4 bính. Sau đó các bạn sẽ, trước tiên các bạn sẽ lên 3 bính đi và móc thêm vào cái chân này cho mình một mũi kép nữa cho nó chắc chắn cái chỗ này. Sau đó các bạn sẽ lên cho mình một bính, bỏ một chân, móc vào chân tiếp theo, một mũi kép, tiếp tục lên một bính, bỏ một chân, móc vào chân tiếp theo, một mũi kép. Giống như cái cách móc ban đầu, các bạn sẽ tiếp tục móc như vậy cho mình. Mình sẽ làm lại ở đây cho nó rõ cho các bạn xem cho dễ nè, cho các bạn dễ hình dung. Đây, đâm kim vào đây và đâm kim vào đây, 2 mũi liên tiếp nha. Xong đó tạo một nút thắt cho sợi và đưa sợi vào trong kim như thế này, kéo sợi qua, lên 3 bính và móc vào ngay chỗ đó thêm một mũi kép nữa cho nó chắc chắn. Sau đó lên một bính, bỏ một chân, móc vào chân tiếp theo, một mũi kép, lên một bính, bỏ một chân, móc vào chân tiếp theo nữa, một kép, lên một bính, bỏ một chân, móc vào chân tiếp theo nữa. Cứ như vậy, đây sẽ là hàng đầu tiên của chúng ta đi xuống cái phần thân bên dưới của cái phần tùng váy. Các bạn sẽ liên tiếp như vậy móc cho hết cái vòng này cho mình. Kết thúc hàng móc này, chúng ta cũng sẽ móc một mũi dời và móc một mũi dời vào chân bính thứ 3 tính từ dưới lên, 1 2 3. Móc một mũi dời vào đây. Sau đó các bạn sẽ dời kim vào trong giữa của cái dây rỗng này, lên cho mình 3 mũi bính. Chúng ta bước vào cụm rẽ quạt đầu tiên. Sau khi móc xong 3 mũi bính này, các bạn sẽ tăng thêm cho mình 2 mũi kép nữa vào trong lòng của cái dây rỗng này. Sau khi móc xong 3 mũi kép chung chân như thế này, các bạn sẽ tăng cho mình 2 bính và tiếp tục đâm vào cái dây rỗng đó, móc cho mình 3 mũi kép chung chân nữa. Sau đó các bạn bỏ một cái ô rỗng này đi, móc vào ô rỗng tiếp theo, 3 mũi kép, 2 mũi bính và 3 mũi kép chung chân. Tiếp tục bỏ cái dây rỗng tiếp theo và móc vào dây rỗng tiếp theo nữa, 3 mũi kép, 2 mũi bính và 3 mũi kép chung chân. Tiếp tục bỏ dây rỗng tiếp theo, móc vào dây rỗng tiếp theo nữa, 3 mũi kép, 2 mũi bính và 3 mũi kép chung chân. Cứ như vậy các bạn sẽ móc hết hàng đầu tiên này giúp mình. Chúng ta kết thúc hàng rẽ quạt đầu tiên, cụm rẽ quạt hàng rẽ quạt đầu tiên để bước vào hàng rẽ quạt thứ hai. Các bạn sẽ móc một mũi dời vào trong chỗ 3 mũi bính đi lên này. Sau đó các bạn sẽ dời kim vào bên trong, lên 3 bính, móc vào thêm 2 mũi kép. Chúng ta có 3 mũi kép chung chân, tăng 2 bính. Tiếp tục móc 3 mũi kép chung chân vào đây. Chúng ta có cụm rẽ quạt đầu tiên của hàng thứ hai. Sau khi móc cụm rẽ quạt đầu tiên của hàng thứ hai xong, các bạn sẽ tăng cho mình một bính và móc vào cụm rẽ quạt thứ hai.
Sau khi móc xong cụm rải quạt thứ hai, các bạn cũng sẽ tăng lên cho mình một bính và bước vào cụm rải quạt thứ ba. Cứ như vậy ở hàng thứ hai này chúng ta sẽ cách khoảng, cứ mỗi cụm rải quạt sẽ cách nhau là một mũi bính. Kết thúc hàng móc thứ hai. Chúng ta bước vào hàng móc thứ ba, các bạn sẽ dời kim vào trong giữa cụm rải quạt này, lên 3 bính, móc vào thêm 2 mũi kép. Chúng ta có 3 mũi kép chung chân, tăng thêm 2 bính nữa, móc 3 mũi kép chung chân tiếp theo. Chúng ta có cụm rải quạt đầu tiên. Sau khi móc xong cụm rải quạt đầu tiên ở đây, các bạn sẽ tăng cho mình 2 bính. Ở hàng thứ hai chúng ta tăng 1 bính, ở hàng thứ ba chúng ta sẽ tăng 2 bính. Thì ở hàng thứ ba này các bạn cứ 1 kép, 2 bính, 3 mũi kép, 2 bính, 3 mũi kép, tiếp tục là 2 bính và 3 mũi kép. Hai bính, 3 mũi kép. Cứ như vậy lặp đi lặp lại, các bạn sẽ móc hết hàng thứ ba này giúp mình. Kết thúc hàng móc thứ ba, chúng ta cùng bước vào hàng móc thứ tư. Các bạn cũng sẽ dời kim vào trong cụm rải quạt này. Sau đó các bạn sẽ móc cho mình một cụm rải quạt. Thì ở hàng móc thứ tư này, cụm rải quạt của chúng ta, cụm này cách cụm kia là 3 mũi, 1, 2, 3 mũi bính. Sang cụm rải quạt tiếp theo. Sau khi móc xong cụm thứ hai thì chúng ta cũng tăng lên 3 bính để bước vào cụm rải quạt thứ ba. Lại tiếp tục tăng 3 bính để bước vào cụm rải quạt thứ tư. Cứ như vậy các bạn sẽ móc hết hàng thứ tư này. Và sau khi kết thúc xong hàng thứ tư, hàng thứ năm các bạn cũng sẽ móc giống y như hàng thứ tư này. Chúng ta sẽ có tổng cộng 5 hàng cụm rải quạt, sau đó sẽ bước vào trong họa tiết dứa. Ở đây chúng ta đang ở hàng thứ tư. Kết thúc hàng thứ tư, các bạn sẽ móc thêm một hàng thứ năm giống như hàng thứ tư nữa. Sau khi chúng ta móc xong đủ 5 hàng với hàng thứ tư và hàng thứ năm móc giống nhau, chúng ta sẽ cùng kết thúc hàng thứ năm. Sau khi kết thúc xong hàng thứ năm, chúng ta sẽ bước vào họa tiết dứa. Thì chúng ta sẽ không tính 5 hàng móc này, 5 hàng rải quạt này chúng ta sẽ không tính. Chúng ta sẽ bắt đầu tính từ hàng đầu tiên của họa tiết dứa. Các bạn sẽ lên cho mình 3 bính và móc cụm rải quạt đầu tiên ở đây. 3 mũi kép, 2 mũi bính và 3 mũi kép chung chân. Sau đó các bạn sẽ tăng cho mình 3 bính. Đây là cụm rải quạt thứ nhất. Chúng ta đâm kim vào cụm rải quạt thứ hai, ở đây móc cho mình 8 mũi kép chung chân. Sau khi móc đủ 8 mũi kép chung chân ở cụm rải quạt thứ hai, các bạn sẽ tăng cho mình 3 bính và móc một cụm rải quạt vào cụm rải quạt thứ ba. Thì các bạn cứ đếm như thế này, cứ cụm lẻ số 1, số 3, số 5, số 7 thì chúng ta sẽ móc là cụm rải quạt, và cụm chẵn 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 thì các bạn sẽ móc cho mình là cụm 8 mũi kép chung chân như thế này.
Như vậy cứ 2 cụm sò chúng ta sẽ có được một họa tiết dứa. Tăng 3 bính và móc vào cụm rẽ quạt. Chúng ta sẽ móc vào cụm rẽ quạt thứ tư này 8 mũi kép chung chân. Tiếp tục tăng 3 bính và móc vào cụm rẽ quạt tiếp theo. Cứ như vậy các bạn sẽ móc hết hàng đầu tiên này. Đây là hàng đầu tiên của cụm họa tiết dứa của chúng ta. Chúng ta sẽ kết thúc hàng đầu tiên của cụm họa tiết dứa. Những hàng trên này chúng ta không tính nha các bạn. 1, 2, 3, 4, 5 hàng đầu tiên này, 5 hàng họa tiết rẽ quạt này chúng ta không tính. Chúng ta sẽ bắt đầu tính từ cái cụm họa tiết dứa đầu tiên này, xem như nó là hàng thứ nhất. Sau khi dời kim vào trong giữa cụm rẽ quạt, các bạn sẽ móc cụm rẽ quạt đầu tiên để bước vào hàng móc thứ hai của cụm họa tiết dứa. Sau khi móc xong cụm rẽ quạt đầu tiên của hàng móc thứ hai trong cụm họa tiết dứa này, các bạn sẽ tăng lên cho mình 3 bính và chân đầu tiên của cụm 8 mũi kép chung chân, các bạn sẽ móc cho mình một mũi kép, tăng một bính, móc vào chân thứ hai, một mũi kép, tăng một bính, móc vào chân thứ ba, một mũi kép, tăng một bính, móc vào chân kép thứ tư, một mũi kép, tăng một bính, móc vào chân kép thứ năm, một mũi kép, tăng một bính, móc vào chân kép thứ sáu, tăng một bính, móc vào chân kép thứ bảy, tăng một bính và móc vào chân kép thứ 8. Sau khi móc xong 8 mũi kép, xen kẽ vào đó là 7 mũi bính, các bạn sẽ tăng lên cho mình 3 bính và móc cụm rẽ quạt tiếp theo. Sau đó tiếp tục tăng 3 bính và móc vào trong cụm 8 mũi kép này, 8 mũi kép xen kẽ là 7 mũi bính. Cứ như vậy các bạn sẽ móc hết hàng móc thứ hai trong cụm họa tiết dứa này. Đến đây thì chúng ta đã móc xong 2 cụm họa tiết dứa cho cái phần tùng váy này. Ở đây chúng ta có cụm họa tiết dứa đầu tiên và đây là cụm thứ hai. Mình sẽ kết thúc cái cụm thứ hai này. Và sau khi kết thúc xong cụm họa tiết dứa thứ hai, mình sẽ bắt đầu ra cụm họa tiết dứa thứ ba. Nhưng mà ở cụm họa tiết dứa thứ ba này mình chỉ móc 2 hàng, 1 và 2, mình chỉ móc 2 hàng này thôi. Những hàng trên này mình sẽ không móc. Sau khi móc xong 2 hàng này, mình sẽ tiến hành, chúng ta sẽ kết thúc cái phần tùng váy của cái chiếc váy này ở đây. Nếu như các bạn nào thích móc dài hơn nữa thì các bạn sẽ móc thêm tròn một cái cụm họa tiết dứa nữa, sau đó các bạn mới móc thêm 2 hàng. Kết thúc hàng thứ hai, chúng ta sẽ bước vào hàng thứ ba. Các bạn sẽ dời kim vào trong giữa của cái cụm rẽ quạt này và móc vào đây cho mình một cụm rẽ quạt.
sau đó tăng cho mình 4 bính. Sau khi tăng xong 4 bính, các bạn sẽ móc vào trong lòng của những cái mũi bính cách khoảng của cụm một kép, một bính, một kép này. Các bạn sẽ bỏ cái chân kép đầu tiên này đi, móc vào trong chân bính một mũi đơn, tăng lên 3 bính, móc vào trong dây bính thứ hai một mũi đơn, tăng 3 bính, móc vào dây bính thứ ba một mũi đơn, tăng 3 bính, móc vào dây bính thứ tư một mũi đơn, tăng 3 bính, móc vào dây bính thứ năm một mũi đơn, tăng 3 bính, móc vào dây bính thứ 6 một mũi đơn, tăng 3 bính, móc vào dây bính thứ 7 một mũi đơn. Thì sau khi móc xong như thế này, chúng ta sẽ có 1 2 3 4 5 6, chúng ta sẽ có 6 cái mắt dứa. Sau đó các bạn sẽ tăng cho mình 4 bính và móc vào cụm rẽ quạt tiếp theo. Tiếp tục tăng 4 bính, móc một mũi đơn vào dây bính đầu tiên, tăng 3 bính, một mũi đơn vào dây bính tiếp theo, tăng 3 bính, một mũi đơn nữa, tăng 3 bính, một mũi đơn tiếp theo. Cứ như vậy các bạn sẽ lần lượt móc hết hàng thứ ba này giúp mình. Chúng ta cùng kết thúc hàng thứ ba để bước vào hàng móc thứ tư. Hàng móc thứ ba này sau khi kết thúc, chúng ta sẽ có tổng cộng 1 2 3 4 5 và 6 mắt dứa trong cái họa tiết dứa của chúng ta. Sau khi móc xong họa tiết dứa cuối cùng của cái hàng móc này, các bạn sẽ tăng cho mình 4 bính và móc một mũi dời vào trong chỗ 3 mũi bính đi lên này. Sau đó các bạn sẽ dời kim vào. Các bạn sẽ dời kim vào trong giữa của cụm rẽ quạt này. Các bạn sẽ dời kim vào đây. Và sau khi các bạn dời kim vào đây, các bạn sẽ tăng lên cho mình 3 bính và móc vào đây một cụm rẽ quạt gồm có một mũi kép, 2 mũi bính và một mũi kép chung chân. Sau đó tăng lên 4 bính và một mũi đơn vào mắt dứa đầu tiên, tiếp tục tăng 3 bính, một mũi đơn vào mắt dứa thứ hai, tăng 3 bính, mũi đơn vào mắt dứa thứ ba, tăng 3 bính, mũi đơn vào mắt dứa thứ tư, tăng 3 bính, mũi đơn vào mắt dứa thứ năm và tăng 3 bính, mũi đơn vào mắt dứa thứ 6. Sau đó các bạn sẽ tăng lên cho mình 4 bính và móc cụm rẽ quạt tiếp theo. Ba mũi kép chung chân, 2 mũi bính và 3 mũi kép chung chân. Sau đó lại tăng lên 4 bính và tiếp tục móc một mũi đơn vào cụm rẽ quạt vào trong mắt dứa tiếp theo. Cứ như vậy lặp đi lặp lại, các bạn sẽ móc dùm cho mình hết hàng thứ tư này. Chúng ta cùng kết thúc hàng thứ tư để bước vào hàng móc thứ năm. Sau khi kết thúc xong hàng thứ tư, các bạn sẽ có được 5 mắt dứa, 1 2 3 4 và 5. Sau khi móc xong 5 mắt dứa ở trái dứa cuối cùng, các bạn sẽ lên cho mình 4 bính và móc một mũi dời vào trong chỗ dây 3 bính đi lên đầu tiên. Sau đó các bạn cũng sẽ dời kim vào bên trong của họa tiết rẽ quạt giúp mình và lên 3 bính, móc vào trong cụm rẽ quạt này cho mình 3 mũi kép, 2 mũi bính, 3 mũi kép chung chân. Và ở đây chúng ta sẽ thêm mũi. Các bạn sẽ sau khi móc xong cụm rẽ quạt gồm có
3 mũi kép, 2 mũi bính và 3 mũi kép chung chân. Các bạn sẽ tiếp tục tăng cho mình thêm 2 bính và móc vào đây cho mình một cụm 3 mũi kép nữa. Chúng ta sẽ sau khi móc xong hàng này lên hàng tiếp theo, các bạn sẽ tăng thêm cho mình một cụm rẽ quạt nữa. Ở đây chúng ta đang là một cụm rưỡi. Lát nữa chúng ta ở hàng tiếp theo chúng ta sẽ móc thành 2 cụm. 4 mũi bính, móc một mũi đơn vào mắc dứa đầu tiên, 3 mũi bính, một mũi đơn vào mắc dứa thứ hai, 1 2 3, 3 bính, mũi đơn vào mắc dứa thứ ba, 3 bính, mũi đơn vào mắc dứa thứ tư và 3 bính, mũi đơn vào mắc dứa thứ năm. Tiếp tục là 4 bính. 3 mũi kép, 2 mũi bính, 3 mũi kép, tiếp tục là 2 bính và 3 mũi kép chung vào chân nó luôn. Cứ như vậy các bạn sẽ móc hết hàng thứ 5 này giúp mình. Chúng ta cùng kết thúc hàng thứ 5 để bước vào hàng móc thứ 6. Sau khi kết thúc xong hàng thứ 5, chúng ta sẽ còn ở đây là 4 cái mắc dứa. Móc một mũi dời vào đây để chúng ta kết thúc. Sau đó các bạn cũng sẽ dời kim vào trong. Tiến hành móc cụm rẽ quạt đầu tiên, 3 mũi kép, 2 mũi bính và 3 mũi kép chung chân. Tiếp theo các bạn sẽ đâm vào cụm rẽ quạt tiếp theo, các bạn móc cho mình thêm một cụm rẽ quạt nữa, 3 mũi kép, 2 mũi bính và 3 mũi kép chung chân. Ở đây các bạn sẽ tăng cho mình 2 bính ở giữa 2 cụm rẽ quạt này. Sau khi các bạn móc cụm rẽ quạt đầu tiên, các bạn sẽ tăng cho mình 2 bính và móc vào cụm rẽ quạt thứ hai, 3 mũi kép, 2 mũi bính và 3 mũi kép chung chân. Sau đó là 4 bính. Móc vào mắc dứa đầu tiên một mũi đơn, 3 bính, móc vào mắc dứa thứ hai một mũi đơn, 3 bính, móc vào mắc dứa thứ ba một mũi đơn và 3 bính, móc vào mắc dứa thứ tư một mũi đơn. Tiếp tục tăng 4 bính. Cụm rẽ quạt đầu tiên, 2 bính, cụm rẽ quạt thứ hai, cứ như vậy các bạn sẽ móc hết hàng thứ 6 này giúp mình. Chúng ta cùng kết thúc hàng thứ 6. Sau khi kết thúc xong hàng thứ 6, ở đây chúng ta chỉ còn 3 cái mắc dứa, 1 2 3. Một mũi dời, sau đó dời kim vào trong giữa cụm rẽ quạt.
Sau khi các bạn kết thúc hàng thứ 6, chúng ta cùng bước vào hàng thứ 7 với cụm dứa đầu tiên ở đây. Và sau khi các bạn móc xong cụm dứa đầu tiên ở đây, các bạn sẽ tăng lên cho mình 4 bính và móc cụm dứa thứ hai. Sau khi móc xong cụm dứa thứ hai, các bạn sẽ tiếp tục tăng cho mình 4 bính. Các bạn sẽ móc những cái mắt dứa còn lại. Ở hàng thứ 7 này chúng ta chỉ còn 2 cái mắt dứa. Sau khi móc xong 2 mắt dứa, các bạn sẽ tăng lên 4 bính và các bạn tiếp tục móc một cụm rễ quạt vào cụm rễ quạt tiếp theo. Sau khi móc xong cụm rễ quạt, các bạn sẽ tiếp tục tăng lên cho mình 4 bính và móc cụm rễ quạt tiếp theo nữa. Và sau khi móc xong cụm rễ quạt tiếp theo nữa, các bạn sẽ tiếp tục móc cho mình 2 cái mắt dứa. Cứ như vậy các bạn sẽ móc hết hàng thứ 7 này giúp mình. Chúng ta sẽ móc những mũi móc cuối cùng để kết thúc hàng thứ 7. Móc một mũi dời vào đây, sau đó dời kim vào trong giữa cụm rễ quạt. Chúng ta cùng bước vào hàng móc thứ 8. Để bước vào hàng móc thứ 8, các bạn cũng sẽ móc ở đây cho mình một cụm rễ quạt gồm có 3 mũi kép, 2 mũi bính và 3 mũi kép chung chân. Sau khi móc cụm rễ quạt đầu tiên xong, các bạn sẽ tăng cho mình 2 bính và các bạn sẽ đâm kim vào ngay chỗ cái 4 mũi bính này. Các bạn sẽ đâm kim vào mũi bính thứ hai, móc cho mình 3 mũi kép, sau đó lên 2 mũi bính và móc vào cái dây bính, cái dây thứ ba của cái cụm 4 mũi bính. Các bạn sẽ móc vào cho mình 3 mũi kép chung chân. Chúng ta móc thêm một cụm rễ quạt ở đây nữa. Sau đó tăng 2 bính và móc cụm rễ quạt thứ ba. Sau khi móc xong 3 cụm rễ quạt ở đây và cách mỗi cụm rễ quạt sẽ là 2 mũi bính, các bạn tăng cho mình 4 bính. Móc một mũi đơn, 3 bính, một mũi đơn tiếp theo, 4 bính. Móc cụm rễ quạt bên này. Hai bính, 3 mũi kép chung chân. Sau khi móc xong cụm rễ quạt, tăng 2 bính, đâm kim vào dây 4 bính, mũi bính thứ hai của dây 4 bính, móc 3 mũi kép chung chân. Sau đó tăng 2 bính, đâm kim vào dây bính, mũi bính thứ ba của dây 4 bính, móc 3 mũi kép chung chân. Chúng ta đang ở hàng thứ 8 và cứ như vậy các bạn sẽ móc hết hàng thứ 8 giúp mình. Chúng ta cùng kết thúc hàng thứ 8 để bước vào hàng móc thứ 9. Thì sau khi các bạn móc xong ở đây, một mũi đơn, 3 mũi bính và một mũi đơn, các bạn sẽ tăng lên cho mình 4 bính và
các bạn đâm kim vào ngay chỗ cái chân bính thứ 3 tính từ dưới lên này, móc một mũi dời. Sau đó các bạn cũng sẽ dời kim vào trong. Dời kim vào trong xong, các bạn sẽ lên cho mình 3 bính và móc vào đây cụm rẽ quạt giống như là những hàng trước. 3 mũi kép chung chân, 2 mũi bính và 3 mũi kép chung chân. Sau đó các bạn sẽ tăng lên cho mình 4 bính. Móc vào cụm rẽ quạt thứ 2. 3 mũi kép, 2 mũi bính và 3 mũi kép chung chân. Tăng lên 4 bính, móc vào cụm rẽ quạt thứ 3. Sau khi móc đủ 3 cụm rẽ quạt rồi, các bạn sẽ tăng lên cho mình 4 bính. Sau khi tăng xong 4 bính, các bạn sẽ đâm kim vào ngay chỗ cụm dứa cuối cùng này, ngay chỗ cái mắt dứa cuối cùng này. Móc cho mình một mũi đơn, tăng lên 4 bính. Và tiếp tục móc cụm rẽ quạt ở đây. Cứ như vậy lặp đi lặp lại như thế này, các bạn sẽ móc hết hàng thứ 9 này cho mình. Và sau khi kết thúc hàng thứ 9, các bạn cũng đã hoàn thành xong cụm rẽ quạt cụm dứa đầu tiên này. Đến đây chúng ta đã kết thúc hàng móc cuối cùng của cái họa tiết dứa đầu tiên. Các bạn sẽ lên cho mình 4 bính ở đây. Sau đó móc xuống dây bính này một mũi đơn. Tiếp tục lên 4 bính. Móc vào cái chân 3 bính, móc vào mũi bính thứ 3 ở đây, một mũi dời để kết thúc. Các bạn tiếp tục dời cái mũi móc của chúng ta vào trong giữa của cái cụm rẽ quạt này. Thì chúng ta đã hoàn thành xong họa tiết dứa đầu tiên. Bây giờ lên hàng thứ 10 này, chúng ta sẽ bước vào họa tiết dứa thứ 2. Để bắt đầu họa tiết dứa thứ 2, các bạn sẽ móc như sau. Lên 3 bính, sau đó móc thêm 2 mũi kép nữa vào trong lòng của cái cụm rẽ quạt đầu tiên này. Chúng ta có 3 mũi kép chung chân. Sau khi móc xong 3 mũi kép chung chân này, các bạn lên cho mình 5 bính. 1 2 3 4 5. Sau khi lên xong 5 bính ở cụm rẽ quạt chính giữa cụm rẽ quạt thứ 2 này, các bạn sẽ móc cho mình 8 mũi kép chung chân. 1 2 3 4 5 6 7 và 8. Sau khi móc xong 8 mũi kép chung chân, các bạn lại tiếp tục lên cho mình 5 bính. Các bạn chú ý nha, ở cái họa tiết dứa đầu tiên này, ở hai đầu này chúng ta chỉ lên 4 bính, nhưng ở họa tiết thứ 2 các bạn lên ở đây cho mình là 5 bính. Sau đó tiếp tục các bạn sẽ lên 3 mũi kép chung chân vào cụm rẽ quạt thứ 3 này. Bên này 3 mũi kép chung chân, bên này 3 mũi kép chung chân. Sau khi móc xong 3 mũi kép chung chân ở đây, các bạn sẽ lên cho mình 2 mũi bính. Sau đó vòng sợi qua kim và đâm kim sang cụm rẽ quạt của cái cụm họa tiết thứ 2. Kéo sợi móc cho mình 3 mũi kép chung chân. Sau khi móc xong 3 mũi kép chung chân ở đây, các bạn lên cho mình 5 bính. Tiếp tục 8 mũi kép chung chân.
Sau khi móc xong 8 mũi kép chung chân, các bạn sẽ lên cho mình 5 bính. Móc sang cụm rẽ quạt tiếp theo, một cụm 3 mũi kép chung chân. Tiếp theo là 2 bính và sang cụm tiếp theo nữa, móc 3 mũi kép chung chân. Cứ như vậy cái họa tiết của chúng ta nó sẽ lặp đi lặp lại như vậy. Ở hàng thứ 10 này, các bạn sẽ móc hết hàng thứ 10 cho mình theo cách móc giống như lúc nãy giờ mình đã hướng dẫn. Chân móc cuối cùng của hàng thứ 10 cũng là hàng họa tiết dứa thứ hai của chúng ta, hàng đầu tiên của họa tiết dứa thứ hai. Các bạn sẽ lên 2 bính ở đây sau khi móc vào 3 mũi kép chung chân cuối cùng này, và các bạn sẽ móc một mũi dời lên trên đầu của chân bính thứ 3 chúng ta đã khởi tạo ở đầu tiên. Ở đây nếu như chúng ta dời từ đây sang vào trong này thì nó sẽ không được đẹp cái mũi móc của chúng ta. Vì vậy các bạn sau khi móc xong 3 mũi kép ở đây, 3 mũi kép cuối cùng này, các bạn sẽ không lên 2 bính mà các bạn sẽ vòng sợi qua kim và đâm kim vào chân bính đầu tiên này. Kéo sợi chúng ta sẽ móc một mũi kép ở đây để cho cái sợi của chúng ta, cái kim móc của chúng ta nó lọt lòng vào trong chỗ cái đỉnh này. Và sau khi cái kim móc của chúng ta nó đã lọt vào trong cái chỗ này, các bạn sẽ lên cho mình 3 bính và móc 2 mũi kép vào đây. Sau khi các bạn lên xong 3 bính, các bạn sẽ đâm kim vào ngay chỗ cái lỗ rỗng này, móc cho mình 2 mũi kép chung chân. Chúng ta có được 3 mũi kép đầu tiên. Sau đó các bạn sẽ lên cho mình 2 bính và tiếp tục móc thêm 3 mũi kép nữa. Chúng ta tạo lại cái cụm rẽ quạt ở đây. Sau khi các bạn tạo xong được cái cụm rẽ quạt vào trong cái ô rỗng này, chúng ta sẽ móc hàng 11 như sau. Các bạn sẽ lên cho mình 6 mũi bính. Sau đó các bạn sẽ vòng sợi qua kim và đâm kim vào trong cụm 8 mũi kép này. Các bạn sẽ móc là một mũi kép, một mũi bính, một mũi kép, một mũi bính. Cứ như vậy các bạn sẽ xen kẽ, cứ một kép một bính các bạn sẽ móc giống như là cái hàng thứ hai chúng ta đã móc ở đây. Sau khi các bạn đã móc được xong cụm 8 mũi kép xen kẽ vào trong lòng của nó là 7 mũi bính như thế này, 1 2 3 4 5 6 7 8. Các bạn sẽ lên cho mình 6 mũi bính và móc vào trong cái dây rỗng đầu tiên này, cái dây rỗng thứ hai này. Các bạn sẽ móc vào đây 3 mũi kép chung chân, 2 mũi bính và 3 mũi kép chung chân. Tiếp tục các bạn lại lên cho mình 6 bính và vòng qua đây chúng ta tiếp tục móc một kép một bính, một kép một bính cho cái hàng 8 mũi kép này. Cứ như vậy lặp đi lặp lại, các bạn sẽ móc hết hàng thứ 11 này giúp mình. Chúng ta móc những chân móc cuối cùng của hàng thứ 11. Sau khi móc xong họa tiết dứa thứ hai ở đây, các bạn sẽ lên cho mình 6 mũi bính. Sau đó các bạn sẽ móc một mũi dời vào chân bính đầu tiên của cụm 3 mũi kép bên này. Chúng ta khóa mũi móc. Sau đó các bạn cũng tiếp tục sẽ dời kim vào trong. Lên 3 bính. Chúng ta đang bước vào hàng thứ 12 cụm họa tiết dứa thứ hai. 3 mũi kép, 2 mũi bính và 3 mũi kép chung chân. Sau đó các bạn sẽ lên cho mình
6 mũi bính. Bắt đầu từ đây chúng ta sẽ móc giống như cái họa tiết ở chỗ này, nhưng ở bên trong này chúng ta móc 4 mũi bính, ra ngoài này chúng ta móc 6 mũi bính. Đâm kim vào cái dây bính đầu tiên, móc 1 mũi đơn, 3 mũi bính, đâm kim vào dây bính thứ hai, chân bính thứ hai, móc 1 mũi đơn, tiếp tục là 3 mũi bính, móc vào dây bính, móc vào mũi bính thứ ba, 1 mũi đơn, lên 3 bính, móc vào mũi bính thứ tư, 1 mũi đơn, lên 3 bính, móc vào mũi bính thứ 5, 1 mũi đơn, lên 3 bính, móc vào mũi bính thứ 6, 1 mũi đơn, lên 3 bính, móc vào mũi bính thứ 7, 1 mũi đơn, tiếp tục lên 6 mũi bính, móc một cụm rẽ quạt ở đây. Thì họa tiết của chúng ta nó sẽ lặp đi lặp lại, các bạn sẽ tua lại ở cái đoạn này và móc y như vậy cho đến cái hàng cuối cùng của cái cụm họa tiết dứa thứ hai này thì các bạn sẽ dừng lại. Sau khi kết thúc xong họa tiết dứa thứ hai, chúng ta bước vào họa tiết dứa thứ ba, và ở họa tiết dứa thứ ba này chúng ta có một tí thay đổi về cái cách móc. Ở đây thay vì ở chỗ họa tiết dứa thứ hai chúng ta sẽ móc ở đây là ngay chỗ này đây, chúng ta chỉ móc là 3 mũi kép, sau đó 2 bính, và sang bên rẽ quạt thứ hai chúng ta sẽ móc là 3 mũi kép chung chân. Nhưng ở đây chúng ta vẫn móc là một cụm rẽ quạt giống như bình thường, gồm có 3 mũi kép, 2 mũi bính và 3 mũi kép chung chân. Sau đó các bạn sẽ lên cho mình 3 bính và các bạn sẽ vòng sợi qua kim, móc vào đây cho mình ở cụm rẽ quạt thứ hai. Ở giữa chúng ta sẽ móc là 8 mũi kép chung chân. Hai, 4, 6. 7 và 8. Sau đó là 3 bính và tiếp tục. Ở đây các bạn sẽ móc cho mình là 3 mũi kép chung chân, 2 mũi bính và 3 mũi kép chung chân. Hai mũi bính, 3 mũi kép chung chân, sau đó là 3 bính và sang cụm khác các bạn cũng sẽ móc là 3 mũi kép chung chân, 2 mũi bính và 3 mũi kép chung chân. 3 bính và 8 mũi kép chung chân. Ba bính và cụm rẽ quạt, 3 mũi kép, 2 mũi bính và 3 mũi kép chung chân. Ba mũi bính và sang cụm tiếp theo. Ba mũi bính, 8 mũi kép chung chân. Cứ như vậy các bạn sẽ móc hết hàng thứ 19 này giúp mình. Chúng ta đang ở hàng đầu tiên của cụm dứa thứ ba. Đi đến cuối của hàng thứ 19 trong cụm họa tiết dứa, cũng là hàng đầu tiên của cụm họa tiết dứa thứ ba. Chúng ta sẽ móc một mũi dời ở đây để kết thúc, sau đó các bạn cũng sẽ dời kim vào trong giữa này giúp mình. Và sau khi dời kim xong, các bạn cũng sẽ lên cho mình 3 bính, sau đó móc cụm rẽ quạt ở đây. Sau khi móc xong cụm rẽ quạt ở đây,
các bạn sẽ lên cho mình 3 bính, và ở đây các bạn sẽ móc cho mình một kép, một bính, một kép cho cụm 8 mũi kép chung chân này. Ở đây chúng ta sẽ có 8 mũi kép và 7 mũi bính xen kẽ vào nhau. Sau khi các bạn móc xong 8 mũi kép xen kẽ là 7 mũi bính, ở đây các bạn sẽ lên cho mình 3 bính và các bạn sẽ móc cụm rải quạt ở đây, 3 kép, 2 bính và 3 kép chung chân. Sau đó các bạn sẽ tăng tiếp tục cho mình 3 bính và bước vào cụm rải quạt bên phía này. Cứ như vậy các bạn sẽ móc hết cái hàng thứ 20 này giúp mình, cũng là hàng thứ 2 của cụm dứa thứ 3. Đi đến cuối hàng thứ 2 của họa tiết dứa thứ 3, chúng ta sẽ móc một mũi dời vào đây để kết thúc. Sau khi các bạn móc xong 2 mũi kép vào đây, vào cụm rải quạt đầu tiên này, các bạn sẽ lên cho mình 5 mũi bính. Sau khi lên xong 5 mũi bính thì các bạn xem chân kép đầu tiên này, các bạn sẽ móc cho mình một mũi kép, nhưng các bạn chỉ kéo một vòng chỉ qua kim. Tiếp tục các bạn cho kim vào trong chỗ dây bính này, các bạn lấy sợi móc cho mình một mũi kép, nhưng cũng chỉ kéo một vòng sợi thôi, còn chừa lại một vòng sợi. Tiếp tục lấy sợi và đưa vào trong cái dây, trong cái mũi kép thứ 2 này, các bạn cũng sẽ lấy sợi móc cho mình một mũi kép và kéo một lần sợi. Sau khi có đủ 4 vòng chỉ trên kim như thế này, các bạn sẽ kéo sợi qua hết. Chúng ta móc mũi chụm đầu, 3 mũi kép chụm đầu, tăng 3 bính và tiếp tục đâm kim vào chân kép thứ 2 này, kéo sợi, lấy một mũi kép, chừa lại một sợi. Tiếp tục đâm kim vào dây bính tiếp theo, lấy sợi, móc mũi kép, chừa lại một lần sợi, đâm kim vào dây kép mũi kép thứ 3 này, lấy sợi, móc một mũi kép, chừa lại một lần sợi. Sau khi có đủ 4 vòng chỉ trên kim, các bạn sẽ kéo sợi qua hết. Sau đó là 3 mũi bính. Sau khi các bạn móc được 7 cụm 3 mũi kép chụm đầu như thế này, 1 2 3 4 5 6 7, thì chúng ta đã hoàn thành xong một cụm dứa đầu tiên. Các bạn sẽ lên cho mình 5 mũi bính. Sau đó móc vào đây 2 mũi kép chung chân. Tiếp tục lên cho mình 3 bính và bước sang bên này móc cho mình 2 mũi kép chung chân. Lại tiếp tục lên 5 bính và tiếp tục móc cụm dứa giống như ở đây, 1 kép, 2 kép, 3 kép. Sau khi có 3 kép như thế này và có 4 vòng chỉ trên kim, chúng ta kéo sợi qua hết. Sau đó là 3 bính và tiếp tục cụm 3 mũi kép chụm đầu thứ 2. 1 2 3. Cứ như vậy các bạn sẽ móc xong viền tất cả những cái trái dứa này theo cái cách này. Sau khi các bạn viền xong thì chúng ta cũng đã kết thúc cái phần tùng váy.